Hôm nay là ngày rằm tháng Giêng, là ngày lành tháng tốt, thì tôi xin chúc các bạn có một buổi nói chuyện rất là vui vẻ với một đề tài rất là hấp dẫn. Đề tài nó tên mà tôi đặt là tung hoành ngang dọc. Tung hoành ngang dọc là sao? Thì bạn biết rằng thật sự là đây là một cách chơi chữ. Trên cái đồ hình thì chúng ta biết rằng có trục tung và trục hoành. Đồ hình mình đồ hình diện chẳng mình không có trục tung. Đây nè, trục tung là trục thẳng đây nè, rồi tung là đường thẳng xuống đó. Trục hoành là đường ngang, vậy thôi. Thì tôi nhân cái này tôi thấy nó cũng có ý nghĩa, thì tôi mới nói rằng bây giờ tôi nghĩ rằng bây giờ mình phải viết một cái bài này rất hay, mà cũng là một cái giải pháp mới dành cho những người làm biếng hoặc là không nhớ như thầy không nhớ được, khó nhớ những số lắm. Cho nên thầy mới nghĩ ra một cách là tìm một cách là đơn giản nhất. Thì thầy thấy rằng đơn giản nhất là chỉ có cái đường gạch xuống và đường ngang. Thì ở trên bản đồ quyệt chúng ta có sẵn hai đường. Vì chúng ta có đường đi xuống nè, có đường ngang thế này nè, mình gọi là tung hoành đó, cho nên thầy nói là tung hoành ngang dọc, nhưng mà phải có điểm tựa. Điểm tựa là gì? Điểm tựa ở đây là sinh nguyệt. Thí dụ bây giờ mình mà làm mà gọi là muốn tìm phác đồ cho cái bệnh gan thì phải nhớ, còn không nhớ là phải đi tìm ở trong cái cuốn sách. Còn bệnh ví dụ như mũi dị ứng, ví dụ vậy, hay là viêm xoang thì chúng ta không nhớ quyệt hoặc không nhớ cách làm sao đó. Thì do đó thì thầy mới là suy nghĩ như thế này. Cái cách đơn giản nhất là chỉ có lần gạch xuống gạch qua là đơn giản nhất. Thì như thế thể hiện như sau. Thí dụ vậy, mình biết rằng là ở trên mặt mình theo cái đường kẻ, thí dụ cái đường giữa này nè là đường số 0 đây. Và ai đã học diện chẩn lâu năm thì biết được rằng thí dụ cái đường gan là số 50 thì nó đi qua con ngươi, giữa ngươi lên đây là nếu chúng ta dò thì chúng ta thấy đau, nó đau gan thấy đau. Còn cái huyệt thận thì nó có hai cái, thì huyệt 17 là ở cái miệng này lên, mình dò mình thấy đau. Đi thẳng lên một đường dọc là đường tung thì chúng ta thấy dọc huyệt 300 trên này. Thì bạn thấy rõ nha, thầy có dạy đó, thì là coi như trên một đường dọc thì cái nếu mà chúng ta lấy ở dưới này là 17 là huyệt thận, thì chúng ta trên đường dọc chúng ta sẽ gặp một cái huyệt 300 cũng là thận. Đó là cái rất lý thú. Cho nên thầy mới từ đây thầy phát triển ra tiếp. Ví dụ bây giờ người ta đến, người ta nói người ta đau lưng, huyệt thận vậy đó, thì mình sẽ kiếm huyệt thận, mình đã học lâu mình biết 300 có không, 17 có không. Nếu có, hoặc là có một trong hai cái, hoặc là hai cái luôn, thì chúng ta sẽ gạch một đường, từ gạch đường thẳng thôi nha. Đường thẳng nó đi ngang qua cái 17, đi ngang qua 300, xong đi xuống ngang 17. Mà nếu các bạn mà gọi là có cái thước đó thì bạn để đây, rồi không có thì bạn nhắm làm thế nào cũng ra. Và cái người mẫu phải ngay mặt mình, cái người chữa bệnh nó phải ngay mặt mình, là mình gạch mới đúng rồi nha. Gạch như mình thấy nè, mình gạch xuống nữa, tức là gạch thẳng một đường xuống, nó giống như mình ở trên cái hình nó có đường kẻ vậy, giống như vậy đó, mình gạch xuống, và gạch tuốt luôn xuống cằm luôn nha, xuống cằm luôn. Tức là giống y như cái đường trong đồ hình mà mình gạch trên da thôi. Mình nhắm như này, nhắm cho đúng. Nó có những cái cột mốc là thứ nhất là con người, thứ nhất là cái quên 300 đây, thì ở dưới khóe miệng này đi thẳng lên đây gặp được 300, mình nhắm cái hướng đó mình kéo xuống. Chúng ta sẽ trên đường đi có thể là chúng ta sẽ gặp những cái huyệt khác, sinh huyệt khác cũng nằm trên đường đó, tất cả đó. Chúng ta chỉ lấy cái huyệt mốc là 1 là 17, 2 là 300, chúng ta dò coi nó có báo thì căn cứ vào điểm báo đó thì gọi là cái điểm tựa đó. Thì coi như chúng ta gạch 3 lần, chúng ta gạch xuống cái điểm nào đau nhói nhiều nhất cái sinh huyệt đau nhói thì chúng ta ấn vô một cái, thì chúng ta kéo tiếp tới cằm. Không tôi làm lại lần thứ hai cũng từ miếng trắng đi kéo cũng đường đó thôi nha.
Làm thứ hai mình đi ngang qua cái huyệt nhói nãy nhấn cho một cái nữa là 2 lần. Tới lần thứ 3 cũng đi ngang qua điểm nhói nãy nè, gọi là điểm tựa đó, nhấn cho một cái nữa là đi xuống luôn, là 3 lần. Thì các bạn nên nhớ rằng trên thực tế đó, cái đường gạch đi nó đi qua nhiều cái huyệt lắm. Bị trên cái đường lúc mà thầy vẽ cái này nè thì thầy hay để xếp những huyệt ở trên cái đường này. Những huyệt trong đường này thì cũng giữ lại, còn những huyệt nó ở giữa linh tinh lang thang thì không có giữ lại, cho nên rất dễ mà nhớ huyệt lắm, rất dễ mà mình xác định huyệt lắm. Thường là những huyệt nó hay nằm trên những cái cột trục tung hoặc trục hoành, nó hay nằm trên đó, các bạn để ý bạn sẽ thấy. Mà chúng ta không nhất thiết là chúng ta phải nhớ, chúng ta làm để chúng ta không nhất thiết phải nhớ huyệt đó số mấy, chỉ nhớ cái điểm đau nó nhói vậy thôi. Bên đây cũng vậy, nếu mà bệnh nhân nó có bệnh nó ở bên trái, nó nghe huyệt tỳ chẳng hạn, thì chúng ta cũng làm giống như vậy luôn. Tức là chúng ta lấy cái điểm sinh huyệt làm điểm tựa để chúng ta kẻ một đường đi, đường dọc. Còn nếu trường hợp mà nó không có đem lại hiệu quả cao trên thực tế thì chúng ta phải đi đường ngang, trục hoành. Các bạn nhớ nha, tung hoành mà. Thì ví dụ bây giờ cái này đó, chúng ta sẽ đi đường ngang, đây là cũng là điểm thận đi, chúng ta kéo đường ngang qua đây nè, nhắn luôn nha, qua mặt luôn. Chúng ta cũng làm 3 lần như vậy, thì nó đụng trên đường đi, có thể nó đụng những huyệt khác cũng nhói, thì chúng ta cái nào nhói nhiều nhất mà chúng ta mới nhấn ra, chứ chúng ta không cần phải nhấn hết tất cả những huyệt đâu cho nó lẹ đó mà. Đây chỉ nhấn huyệt chánh thôi, là cái huyệt đau nhiều nhất gọi là huyệt chánh. Đây, làm như vậy thôi là chúng ta mới nhấn, còn không chúng ta kéo qua. Vì nội cái việc mà chúng ta kéo qua đó, chúng ta kéo qua được cho đụng đến 3 lần đó, thì nó đã tác động lên huyệt rồi, là nó đem lại hiệu quả trên vấn đề trị bệnh. Thì các bạn có thể làm một lúc 1-2 nơi, nếu mà một cái nơi trục tung mà nó chưa quả lắm thì các bạn có quyền làm thêm cái thứ nhì là trục hoành. Còn nếu không là các bạn thấy này khá quá thì bạn cứ bám cái trục tung mà bạn làm. Trục tung làm thêm nhiều lần nữa, 30 lần thì chắc là cũng 3 lần và 6 lần là cao rồi. Nhưng mà thường cái này nó cũng kết quả nhanh lắm chứ không phải không kết quả. Chỉ trừ khi mình lại vậy mà chả thấy kết quả, là làm trục tung không thấy hiệu quả gì, hiệu quả nó ít quá, có 10% thì chúng ta có quyền đổi. Còn khi hiệu quả từ 30% đổ lên đó, là chúng ta tiếp tục nha, nên nhớ vậy. Cái biểu hiện chẳng là nó rất là nhạy, cho nên là chúng ta căn cứ vào đấy mà chúng ta biết rằng chúng ta đi đúng đường hay không. Thì đây là một cái giải pháp mà rất là đơn giản để vừa làm tôi nhớ, vì thầy đã ưu tư cái chuyện mà học sinh đó, cứ nói là không thể nhớ được phác đồ, mà nếu có nhớ đi chăng nữa thì cái vị trí cũng làm khó đúng. Do đó mà thầy mới nghĩ cái cách này nè là đơn giản hóa phương pháp mà nó vui là khỏi nhớ nhiều, phải không? Con có thấy vui không? Thôi bây giờ cái này nữa, thầy nghĩ rằng chắc các bạn cũng hiểu, cho nên rồi thì mặc dầu vậy thầy có viết bài kèm theo đó, thì trong này có nói về những cái hình để kèm theo trong cái bài này. Và lần nữa thì một đến đây thì chắc là cũng đủ cho mấy bạn rồi nha, mà chúng ta không cần nói nhiều, chỉ có xin như thế này. Nếu mà các bạn làm á, mà tính tiên cái này chữa trên nhiều loại bệnh khác nhau, vì chúng ta sẽ đi tìm những cái huyệt mà nó tương ứng với vấn đề nội tạng đó, mình có ngũ tạng rồi có phủ nữa đó, thì chúng ta lấy cái đó làm tránh. Còn những cái khác như tay chân này chúng ta không quan trọng, nhưng mà chúng ta chủ yếu là đi tìm mấy huyệt nội tạng đó. Mà nếu các bạn làm được á thì bạn làm ơn là gửi tin nhắn về cho thầy nha, nhắn ở trong cái Zalo hoặc Messenger gì đó, thì thầy mới thấy được kết quả. Thầy vui. Thầy Tết 15 là ngày rằm thì cũng cho là còn Tết đi, thì chúc sức khỏe cho bạn nha, sức khỏe nè, trí huệ nè, an vui và hạnh phúc cho các bạn và toàn thể gia đình các bạn. Đối với những học trò ở trong nước và cũng như ngoài nước, cũng như các bạn người ngoại quốc ở trên toàn thế giới. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Cảm ơn em.